À, và để tiếp nối chương trình cho phép Thùy Linh xin được gửi đến một cái đoạn cải lương Lan và Điệp. Tôi vùi chốn sắc bướm khô nơi đây mồ, nhớ vùi sâu chốn kinh nỗi niềm sâu nơi đáy mộ sao nỗi buồn.
từ bó cõi trần gian, chuyện tình xưa mong hẹn về nguyên diện đi. Cảm ơn gia đình mình rất nhiều. Cảm ơn gia đình.